Ngày 28 tháng 8 năm 2020 tại Las Vegas, nơi được mệnh danh là thủ đô giải trí của thế giới. Lely Palacio, lúc này 22 tuổi, cô có buổi hẹn với người bạn thanh mai trúc mã Eric của mình. Không chỉ hai người bạn thân thiết với nhau, mẹ của Eric, bà Guadalupe, cũng là mẹ đỡ đầu của Lely. Chính vì vậy, cả hai gia đình rất yên tâm khi hai người bạn đi chơi với nhau. Nhưng lần này khác với mọi lần, vì ngày hôm sau, Lely đã không về nhà. Các thành viên trong gia đình đã gọi điện tìm kiếm nhưng không liên lạc được. Eric cũng biến mất một cách khó hiểu. Càng đi sâu vào tìm kiếm, mọi thứ trước mắt càng khiến mọi người bất ngờ. Vậy rốt cuộc, có chuyện gì đã xảy ra với hai người bạn này? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tuồng Siêu Kỳ Án và mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tuồng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi vụ án hôm nay nhé. Lely Palacio, sinh ngày 5 tháng 5 năm 1998 tại Las Vegas, là con thứ hai trong gia đình có 5 chị em gái. Tuy không phải là chị cả, Lely lại đảm nhiệm vai trò của một người chị lớn, thay mẹ chăm lo cho các em. Mẹ cô, bà Aracely Palacio, thường xuyên làm việc nhiều giờ liền trong một ngày tại một công ty dọn dẹp nhà cửa, nên Lely thường giúp mẹ quản lý gia đình. Cô đảm nhận việc nấu ăn, nhắc nhở các em hoàn thành công việc và đôi khi nghiêm khắc thúc giục họ. Khi trưởng thành, Lely vừa theo học đại học với chuyên ngành kỹ thuật viên phòng thí nghiệm, vừa đi làm thêm để phụ giúp tài chính cho gia đình. Là một người cầu tiến, Lely không ngừng động viên các em học tập để có một tương lai tốt đẹp hơn. Với mong muốn mẹ mình không phải làm việc quá sức, cô đã đề xuất bà Aracely mở một công ty vệ sinh riêng, tận dụng kinh nghiệm lâu năm và sự tin tưởng từ khách hàng. Ý tưởng này trở thành khởi nguồn cho sự ra đời của công ty dịch vụ vệ sinh Palacio. Gia đình họ dồn tâm sức lên kế hoạch kinh doanh và đến tháng 8 năm 2020, công ty nhận được một hợp đồng lớn, mang lại hy vọng và hạnh phúc cho cả gia đình. Dù bận rộn với việc học và làm thêm, Lely vẫn theo sát hoạt động của công ty, đảm bảo mọi thứ diễn ra suôn sẻ. Gia đình Palacio đang tràn ngập hạnh phúc, nghĩ rằng đây là khởi đầu cho một cuộc sống tốt đẹp hơn. Thế nhưng, bi kịch ập đến vào ngày 28 tháng 8 năm 2020. Lely có một cuộc hẹn với Eric Rangel Ibarra, một người bạn thân thiết từ thuở nhỏ. Hai gia đình vốn có mối quan hệ tốt đẹp, nên không ai cảm thấy lo lắng khi Lely đi cùng Eric. Theo gia đình Palacio, mối quan hệ giữa hai nhà rất hòa thuận. Cho dù họ có bận rộn và ít gặp nhau trong vài tuần đi chăng nữa, Lely và Eric lớn lên cùng nhau nên gắn bó như anh em ruột thịt. Ban đầu, Lely dự định đi chơi với chị gái Kelly và một nhóm bạn, nhưng do đến muộn, cô đã bỏ lỡ chuyến đi. Sau khi bàn bạc với mẹ, Lely quyết định ở nhà. Tuy nhiên, sau đó cô thay đổi kế hoạch và gọi cho Eric. Hai người trò chuyện khá lâu qua điện thoại trước khi quyết định gặp nhau vào khuya hôm đó. Eric đến đón Lely lúc gần nửa đêm và cô nhắn tin cho chị gái Kelly rằng cả hai sẽ đi sòng bạc cùng nhau. Mọi thứ diễn ra bình thường cho đến khoảng 4 giờ sáng. Khi Lely gửi cho Kelly một tin nhắn kỳ lạ, dường như muốn nói điều gì đó. Kelly lập tức nhắn lại nhưng không nhận được hồi âm. Sau 1 giờ chờ đợi, Kelly gọi điện cho em gái nhưng chỉ nghe giọng tổng đài báo thuê bao không liên lạc được. Ban đầu, Kelly không quá lo lắng, nghĩ rằng Lely có thể đã tắt máy để tận hưởng buổi đi chơi hoặc điện thoại cô ấy hết pin. Nhưng đến 11 giờ sáng hôm sau, khi tiếp tục nhắn tin cho Lely mà không nhận được hồi đáp, Kelly bắt đầu cảm thấy bất an. Bà Aracely khi đi kiểm tra và gọi các con dậy vào buổi sáng đã phát hiện Lely không về nhà đêm hôm trước. Bà nóng ruột đi tìm con và được biết Lely đã đi chơi với Eric nên Aracely đã gọi cho gia đình Eric nhưng không ai bắt máy. Một lúc sau, mẹ của Eric, bà Guadalupe, trả lời điện thoại. Trái với sự lo lắng của Aracely, Guadalupe tỏ ra thờ ơ, nói rằng bà không biết Eric ở đâu và cũng không quan tâm vì con trai đã trưởng thành. Bà khuyên Aracely không nên lo lắng quá, chắc chắn cả hai sẽ sớm quay về. Thái độ này khiến gia đình Palacio cảm thấy khá bất thường. Trong khi chờ đợi, gia đình Palacio cố liên lạc với các thành viên khác trong nhà Eric nhưng không ai trả lời. Thậm chí khi họ đến tận nơi, mặc dù có người trong nhà nhưng lại không có ai ra mở cửa.
Cuối cùng, một người chị gái của Eric, vốn thân thiết với gia đình Palacio, đã cung cấp một số thông tin hữu ích, bao gồm đặc điểm chiếc xe, số điện thoại và những nơi Eric thường lui tới. Những chi tiết này trở thành manh mối đầu tiên trong hành trình tìm kiếm Lely. Sau khi nghe tin Lely và Eric đều mất tích, gia đình Palacio tiếp tục tìm kiếm và đề nghị gia đình Eric cùng phối hợp trình báo cảnh sát. Tuy nhiên, bà Guadalupe, mẹ của Eric, từ chối tham gia, viện lý do không muốn can thiệp vào đời sống của con trai. Khi gia đình Palacio đến trình báo vụ mất tích, cảnh sát yêu cầu họ chờ đủ 72 giờ vì cho rằng Lely và Eric có thể đã tự nguyện rời đi. Họ còn đưa ra giả thuyết rằng hai người đã bỏ trốn cùng nhau dựa trên mối quan hệ thân thiết hơn 20 năm. Nhưng cảnh sát không biết rằng giữa Lely và Eric không hề có mối quan hệ tình cảm lãng mạn nào. Lely là một người có trách nhiệm, đang làm thêm, vẫn đi học và hỗ trợ gia đình kinh doanh, nên khả năng cô bỏ đi là không thực tế. Khi không nhận được sự hỗ trợ từ phía cơ quan chức năng, gia đình Palacio quyết định tự hành động. Họ in và treo các tấm áp phích ở khu vực sông Bạc, nơi Lely và Eric xuất hiện lần cuối, cũng như xung quanh nơi ở của cả hai. Họ còn đăng tin lên mạng xã hội, khiến vụ mất tích nhanh chóng thu hút sự chú ý. Tuy nhiên, cùng với sự lan tỏa thông tin, gia đình Palacio cũng phải đối mặt với hàng loạt tin tức sai lệch. Một kẻ lạ mặt trên Instagram gửi tin nhắn đòi 10.000 USD để đổi lấy sự trở lại của Lely. Ngay khi nhận được tin nhắn, gia đình cô ấy đã báo ngay cho cảnh sát, khiến lực lượng chức năng bắt đầu xem xét vụ việc một cách nghiêm túc hơn. Nhưng sau khi điều tra, cảnh sát xác định đây chỉ là trò lừa đảo từ kẻ cơ hội. Chính vì điều này, cảnh sát cuối cùng cũng khởi động cuộc tìm kiếm Lely và Eric. Ban đầu, Eric được coi là mất tích, nhưng gia đình anh ta lại không hề có ý định hỗ trợ tìm kiếm. Dù vậy, phía cảnh sát vẫn bắt đầu điều tra từ nơi làm việc và các địa điểm vui chơi của Eric để thu thập thông tin. Đến ngày 1 tháng 9 năm 2020, 3 ngày sau vụ mất tích, cảnh sát Las Vegas thông báo rằng không có manh mối nào hữu ích về Eric. Đồng thời, người cha của anh ta, ông Charles Rangel, 45 tuổi, cũng không thấy xuất hiện. Bên cạnh đó, các hành vi của gia đình Eric bắt đầu khiến hàng xóm nghi ngờ. Chỉ vài ngày sau khi Eric mất tích, mẹ và hai chị gái của anh ta đột ngột dọn đồ khỏi nhà. Ban đầu, hàng xóm nghĩ họ thanh lý đồ đạc cũ, nhưng sau đó nhận ra rằng gia đình này đang chuyển đi. Họ chất các thùng lớn lên xe tải và xuất hiện rất ít trong khu vực. Đặc biệt là hành vi của họ khá kỳ lạ khi chỉ ra ngoài vào ban đêm hoặc sáng sớm. Và Eric cùng ông Charles cũng không được ai nhìn thấy. Khi cảnh sát liên lạc với bà Guadalupe và hai chị gái của Eric để lấy lời khai, họ từ chối hợp tác. Vì không có lý do nghi ngờ chính thức, nên cảnh sát không thể bắt buộc họ phải đến đồn để thẩm vấn. Dù từng có quan hệ thân thiết, gia đình Eric hoàn toàn không hỗ trợ gia đình Palacio trong việc tìm kiếm Lely. Ngay cả với Eric, người được cho là cũng đang mất tích, thì gia đình anh ta vẫn tỏ ra chưởng dưng. Người duy nhất trong gia đình này cảnh sát thuyết phục được và chịu cung cấp thông tin là Erica, chị gái của Eric. Cô tiết lộ rằng vào sáng ngày 29 tháng 8 năm 2020, cô thấy Eric trở về nhà trong trạng thái lo lắng. Anh ta nhanh chóng thu dọn đồ đạc và nói sẽ đi cùng cha mình đến một nơi rất xa. Thông tin này khiến cảnh sát nghi ngờ Eric đang cố gắng che giấu điều gì đó. Trong khi đó, camera an ninh tại sòng bạc đã ghi lại được hình ảnh cuối cùng của Lely. Theo đoạn băng, Lely và Eric đến sòng bạc lúc 12 giờ 30 sáng ngày 28 tháng 8 năm 2020. Họ trò chuyện thân thiết, không có dấu hiệu căng thẳng hay sử dụng chất kích thích. Đến 2 giờ sáng, cả hai rời đi trên chiếc xe của Eric. Đây là lần cuối Lely xuất hiện. Điều đó càng khẳng định Eric chính là người cuối cùng ở bên cô. Ngay lập tức sau đó, lệnh bắt giữ Eric và ông Charles được ban hành. Khi lần theo dấu vết điện thoại của Eric, cảnh sát phát hiện anh ta sở hữu cùng lúc nhiều điện thoại, một số cái còn không có thẻ SIM. Qua việc phân tích các hoạt động liên quan đến số điện thoại, cảnh sát nghi ngờ Eric có thể tham gia buôn bán chất cấm. Hành vi của anh ta phù hợp với hồ sơ của các tội phạm liên quan đến chất cấm và buôn người. Những phát hiện này chỉ càng làm tăng thêm bí ẩn xung quanh sự mất tích của Lely. Vào ngày 29 tháng 8 năm 2020, một trong những chiếc điện thoại của Eric được phát hiện đã bật tại công viên quốc gia Bahia del Fu.
cách sông Bạc khoảng 75 km. Từ đây, Eric thực hiện một cuộc gọi ngắn cho một người bạn và nhờ mang một canh xăng đến công viên. Khi được cảnh sát thẩm vấn, người bạn này thừa nhận đã nói chuyện với Eric. Anh kể rằng Eric không muốn tự mua xăng vì sợ bị camera an ninh ghi lại. Eric còn thẳng thắn thú nhận rằng anh ta cần giúp đỡ vì đã lấy mạng một người. Tuy nhiên, người bạn từ chối tham gia và cảnh sát xác nhận tín hiệu điện thoại của anh ta chỉ ở nhà trong thời gian đó. Dù vậy, không thể loại trừ khả năng người bạn này đã để điện thoại ở nhà rồi bí mật rời đi để giúp đỡ Eric. Thông tin này nhanh chóng gây chú ý trong cộng đồng. Cảnh sát kêu gọi người dân chia sẻ hình ảnh của Eric và cha anh ta, hy vọng có người nhận ra họ. Tuy nhiên, sự chậm trễ trong hành động của cảnh sát khiến gia đình Palacio mất dần niềm tin. Họ cảm thấy cảnh sát không nỗ lực hết mình và phải dựa vào truyền thông để tăng áp lực. Một bước ngoặt lớn trong vụ án xuất hiện khi cảnh sát thu thập được một đoạn ghi hình từ camera an ninh nhà hàng xóm của Eric. Dù đoạn video không được công khai, cảnh sát xác nhận nó ghi lại những chi tiết quan trọng. Theo đoạn băng, Lely và Eric trở về nhà của anh ta vào khoảng 5-6 giờ sáng, ngày 29 tháng 8 năm 2020. Cả hai đều trong tình trạng say khướt. Đến 6 giờ 30, Eric rời nhà một mình trong trạng thái cởi trần, không mặc áo. Khoảng 30 phút sau, anh ta quay lại cùng cha của mình, ông George Rangel. Cả hai vào nhà và xuất hiện khoảng 20 phút sau, bế theo một cô gái trên tay, được xác định chính là Lely. Điều đáng ngờ là Lely không có bất kỳ cử động nào. Nhiều cảnh sát tin rằng cô đã qua đời vào thời điểm đó. Và khi bị đặt lên xe, cô hoàn toàn không phản kháng. Dù đoạn băng không được công khai rộng rãi trên các phương tiện truyền thông do tính chất tiềm ẩn yếu tố phạm tội nguy hiểm, nhưng cảnh sát đã miêu tả lại những chi tiết quan trọng, bởi họ mong muốn người dân có thể nâng cao cảnh giác để có thể tìm thấy Eric và cha của anh ta. Vụ mất tích nhanh chóng được chuyển thành án mạng. Hơn một tuần sau khi Lely mất tích, vào ngày 11 tháng 9 năm 2020, thi thể của cô được tìm thấy tại công viên quốc gia Bahia del Fu, cũng là nơi Eric từng gọi điện nhờ giúp đỡ và nơi tín hiệu điện thoại cuối cùng của anh ta được xác định. Ban đầu, Eric chỉ bị coi là nghi phạm, nhưng sau phát hiện này, anh ta chính thức trở thành nghi phạm chính. Mặc dù kết quả giám định pháp y chưa được công bố, một thành viên trong gia đình nạn nhân tiết lộ Lely được xác nhận danh tính qua xét nghiệm DNA, vì cơ thể của cô đã bị thiêu đốt. Nhiều người tin rằng Eric đã ra tay tàn nhẫn nhằm xóa sạch bằng chứng. Tuy nhiên, đây chỉ là thông tin từ phía gia đình và chưa được cơ quan chức năng xác nhận. Trong khi khám xét nhà của Eric, cảnh sát phát hiện dấu vết đỏ trong phòng của anh ta, xác định là máu người. Tuy nhiên, họ không tiết lộ những dấu vết này có thuộc về Lely hay không, cũng như không xác nhận cô ấy đã từng ở đó. Việc giữ kín thông tin của cảnh sát khiến vụ án càng thêm bí ẩn, và công chúng chỉ có thể suy đoán và đưa ra các giả thuyết về những gì thực sự xảy ra. Một ngày sau khi Lely được tìm thấy, chiếc xe của Eric cũng được phát hiện tại một bãi đậu xe ở California. Cùng ngày hôm đó, mẹ của Eric và cả hai chị gái đã rời khỏi nhà mang theo toàn bộ đồ đạc cá nhân, đồng thời cắt đứt mọi liên lạc với mọi người, bao gồm cả gia đình của Lely. Sau khi điều tra sâu hơn, cảnh sát xác định Eric và cha mình, Joe Rangel, đã trốn sang Mexico. Thông tin này được tiết lộ từ một số bạn bè của hai cha con ở California. Những người này cho biết Eric từng liên hệ để nhờ giúp vượt biên ngay sau khi Lely mất tích. Tuy nhiên, họ khẳng định là đã từ chối giúp đỡ. Dù vậy, lời khai này vẫn để lại nhiều nghi ngờ vì không ai có thể chắc chắn điều gì thực sự đã xảy ra. Trong quá trình điều tra, cảnh sát đã tìm thấy một chiếc iPad thuộc về Joe Rangel ở Mexico, nhưng họ từ chối công bố chính xác địa điểm phát hiện. Điều này khiến cảnh sát Las Vegas bị chỉ trích gay gắt. Và nếu chia sẻ thông tin cụ thể, công chúng có thể hỗ trợ tìm kiếm hai cha con Eric dễ dàng hơn. Thay vào đó, trong một cuộc họp báo, cảnh sát đã đưa ra giả thuyết rằng Eric và Joe đã vượt biên sang Mexico, khiến gia đình Lely ngày càng thất vọng về sự chậm trễ và thiếu trách nhiệm của cơ quan chức năng. Sự ra đi của Lely để lại nỗi đau đớn trong gia đình và cộng đồng xung quanh. Tại trường đại học nơi cô theo học, các sinh viên tổ chức một buổi lễ tưởng niệm đầy cảm xúc. Hàng xóm cũng mang hoa và lời cầu nguyện đến tiễn biệt cô, người được yêu mến bởi sự nhiệt tình, luôn biết cách quan tâm mọi người và hết lòng vì gia đình. Sự tiếc thương này càng làm dấy lên yêu cầu mạnh mẽ từ dư luận rằng
cảnh sát phải nhanh chóng bắt giữ Eric và cha anh ta để mang lại công lý cho Lely. Tuy nhiên, thời gian trôi qua mà không có thêm bất kỳ thông tin nào về nơi ẩn náu của hai cha con Eric. Phải đến ngày 12 tháng 2 năm 2021, cảnh sát mới công bố một tin chấn động. Jose Rancho đã bị bắt vào ngày 19 tháng 1 năm 2021 tại San Diego, California. Ông ta sau đó được chuyển đến nhà tù ở Nevada vào ngày 31 tháng 1 và phải đối mặt với nhiều tội danh, bao gồm che giấu tội ác và tiêu hủy chứng cứ. Tuy nhiên, không rõ cảnh sát đã thẩm vấn ông ta về Eric hay chưa. Theo thông tin hiện tại, Eric vẫn lẫn trốn tại Mexico, nhưng không ai biết chính xác vị trí của anh ta. Việc truy tìm Eric trở nên khó khăn hơn vì anh ta không có đặc điểm nhận dạng nổi bật và rất giỏi trà trộn giữa đám đông. Phía cảnh sát cũng biết ông Jones sẽ không bao giờ khai bất kỳ thông tin nào về con trai mình. Họ cũng không thể ép buộc thẩm vấn với bà mẹ và các chị của anh ta, vì họ không thuộc diện tình nghi nên không thể liên hệ nếu không được sự đồng ý của họ. Suốt 5 năm qua, cảnh sát vẫn chưa bắt được nghi phạm, khiến vụ án trở thành một trong những vụ phức tạp và gây tranh cãi nhất Las Vegas. Ngay từ đầu, cách xử lý vụ án của cảnh sát đã bị đánh giá là thờ ơ và nhiều thông tin quan trọng như vị trí phát hiện chiếc iPad vẫn bị giữ kín. Những bí ẩn xung quanh vụ án đã tạo ra nhiều giả thuyết về động cơ của Eric. Một trong số đó là cho rằng Lely đã phát hiện bí mật liên quan đến hoạt động phi pháp của Eric và gia đình anh ta, có thể là buôn bán hàng cấm. Lely có lẽ đã từ chối tham gia và đe dọa sẽ báo cảnh sát, khiến Eric quyết định ra tay để bịt đầu mối. Một giả thuyết khác cho rằng Eric muốn thân mật với Lely, nhưng cô ấy đã phản kháng, dẫn đến một cơn giận dữ không thể kiểm soát, xuống tay với cô bạn thân thiết từ thời thơ ấu một cách dã man khi cả hai đang trong tình trạng say rượu. Cho đến thời điểm hiện tại, dù có nhiều giả thuyết, nhưng mọi chuyện vẫn chỉ dừng lại ở phỏng đoán. Việc kết quả khám nghiệm pháp y không được công bố một cách chi tiết khiến không một ai biết liệu Lely có phải chịu hành hạ hay tác động trước khi qua đời hay không. Vụ án vẫn là một nỗi đau nhức nhối, để lại sự tiếc thương sâu sắc cho gia đình Balacio và sự trăn trở khi câu hỏi về công lý chưa có lời giải đáp. Vậy là vụ án phức tạp và gây nhiều tranh cãi của chúng ta hôm nay tạm kết thúc tại đây. Bạn nghĩ gì về vụ án này và những giả thuyết xung quanh? Hãy để lại một ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.